chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn thân mến, khi tiết trời chuyển sang xuân, khi những tia nắng ấm áp lên qua những nhành cây ngọn cỏ, lòng người trở nên rộn ràng, xốn sang trước sự đổi thay của đất trời, sự giao hòa của thiên nhiên, thì những người con xa xứ mong ước về một cái Tết sum vầy cùng với gia đình của mình càng trở nên xa diết. Trong thời khắc ngày Tết gần kề, chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị và các bạn một sáng tác của một người con xa xứ hướng về quê hương, ca khúc Lời hẹn tình quê của tác giả Lê An Tuyên. Có một buổi chiều, mình đi lấy hàng cách nhà gần 200 km, vào khu cộng đồng của người Việt Nam để lấy hàng, thì một cái xe ô tô trước nó đỗ, nó cất lên một cái bài hát mang âm hưởng dân gian xứ Nghệ. Thì trong lòng mình trào lên, trong mắt mình rưng rưng, mình cứ ngẩn cả người lên. Thế là tối đấy mình về, trong đầu óc mình nó cứ vang lên một cái giai điệu, có lẽ là những người con người Nghệ xa tổ quốc nghe cái làn điệu dân ca, mà nhất những người Nghệ nghe những điệu vĩ dặm, nó cứ khắc khoải trong lòng mình, nó trào lên cái cảm xúc thật là khó tả. Thế vừa lúc đấy An Tuyên vào Facebook cũng bắt gặp một cái bài thơ của anh Nguyên Hùng, trong đấy cũng có một cái ý thơ rất là hay. Thế là cái ý thơ trùng lặp trong ý nghĩ của mình, thế là ca khúc Lời hẹn tình quê ra đời. Khi ca khúc Lời hẹn tình quê ra đời thì mình mới hát cho anh An Tuyên nghe, lặng đi một hồi, xong anh Tuyên bảo em ạ, cái bài hát rất là thật, tức là em đừng bao giờ bỏ sáng tác nghe em. Bài hát em hãy đặt tên là Lời hẹn tình quê. Lời hẹn cùng ai về lại bến sông quê, dòng sông xanh vẫn dạt dào mong nhớ. Sóng sông quê ngân cung đàn điệu nhạc, hát ru tình ta năm tháng đời chờ nhau. Thưa quý vị và các bạn, đối với những người con sinh ra trên mảnh đất núi Hồng Sông Lam thì khi xa quê, trong sâu thẳm trái tim của họ luôn có hình bóng của quê nhà. Đó là bến nước, đó là câu hò, điệu ví, đó là bóng mẹ hao gầy khắc khoải yêu thương. Chính vì vậy, khi gặp điệu ví quê nhà và sự đồng cảm trong ý thơ của một người xứ Nghệ, cảm xúc tự nhiên tuôn trào trong tác giả Lê An Tuyên, để rồi ca khúc Lời hẹn tình quê ra đời là tình cảm của người con xa quê luôn hướng về nơi mình yêu thương nhất. Mong được gió mang đi tơ lòng em dệt từ trong câu ca ân tình mộc mạc tìm nhau. Gió bay đi lời ca còn mãi, tha thiết một miền quê mênh mang nỗi nhớ. Trắng hoa câu xây trâu nhớ mẹ, nửa câu hò chợt gợi nhớ bóng hình quê. Như tôi được biết thì chị An Tuyên với cả nhà thơ Nguyên Hùng cũng là một cái người bạn tri kỷ với nhau đấy, và bắt gặp cái lời thơ của anh Nguyên Hùng thì chị Tuyên chị viết bài này. Thì nhìn chung là có thể nói đây là một cái tác phẩm mà nó nhuần nhụy giữa tác phẩm thơ cũng như tác phẩm nhạc, cũng như những cái mạch của sáng tác của chị Tuyên thì luôn luôn là cái sự da diết, cái sự đau đớn về quê hương, cái sự nồng nàn. Một cái đặc biệt của tôi rất thích ở chỗ chị An Tuyên là cái nồng nàn nó rất là mộc mạc, nó như là người xứ Nghệ vậy, không có hoa mỹ, không có gì đao to búa lớn, mà nó cứ âm thầm ra diết, nó cứ đi vào lòng người,
qua cái làn điệu ý giọng cũng như là cái từng cái ý tứ trong cái câu thơ một. Lời hẹn tình quê là một cái bài hát tôi không nhớ là thứ bao nhiêu mà Lê Anh Tuyên viết nhạc bằng một cảm hứng từ những cái chất liệu dân ca Nghệ Tĩnh. Nhưng khi tôi nghe bài này, tôi thấy hình như là Lê Anh Tuyên cũng không thể nào từ giã được âm nhạc, cũng không bao giờ từ giã được những cái âm hưởng dân ca của quê hương. Nó lại càng gần gũi, nó càng sâu nặng. Thời gian có chờ ai đâu, đừng lỡ hẹn người ơi. Bao năm xa quê, bấy nhiêu niềm mong nhớ, bao đắng cay vui buồn một thuở, về lại với nhau trong khói lam chiều, vương vấn sao diêu ngân, nghe câu ví dặn thương đang dịu dặt đêm trăng. Quý vị và các bạn thân mến, có thể nói nhạc sĩ Lê Anh Tuyên đã tưới đẫm tình quê trong ca khúc của mình. Mỗi ca khúc của chị mang một âm hưởng riêng, là tiếng nói thầm thì, lắng đọng trong tâm hồn của người con xa quê, yêu quê. Có lẽ chỉ những người con luôn dành tình yêu da diết, thầm đẫm cho quê hương mới có được những cảm xúc chân thật và cảm động đến như vậy. Chính vì vậy, những sáng tác của chị luôn chạm đến trái tim của những người con xa quê. Với riêng ca khúc Lời Hẹn Tình Quê, người nghe như có cảm giác được trở về với quê hương, được xả vào với bến sông quê, xả vào lòng mẹ, tảo tần nơi miền Trung nắng gió. Khi tôi bắt gặp tác phẩm Lời Hẹn Tình Quê của nhà thơ Nguyên Hùng và nhạc sĩ Lê Anh Tuyên, thì tôi cảm thấy những hình ảnh ở quê hương nằm ở trong đấy. Ví dụ như hình ảnh con đò, biển nước, dòng sông, hình ảnh người mẹ và cây trầu luôn luôn gắn bó với những người con xa quê, xa tổ quốc. Đồng cảm với tác phẩm đấy thì tôi đã thể hiện bằng cảm xúc của mình, bằng trái tim mình, để cho tác phẩm được thăng hoa hơn, được đến với công chúng và mọi người đón nhận. Thưa quý vị và các bạn, trong cuộc đời của mỗi người, ai cũng có một gia đình và một quê hương để mà thương mà nhớ. Đó là nơi chúng ta cất tiếng khóc chào đời với biết bao kỷ niệm của tuổi thơ, và là nơi chất chứa bao vui buồn cho đến lúc chúng ta trưởng thành. Hình ảnh của quê hương luôn ám ảnh mỗi chúng ta khi đi xa, nhất là những khi ngày Tết gần kề. Đó là mùi hương của nồi bánh chưng xanh mẹ nấu trong đêm giao thừa, đó là cây nêu bố trồng trước ngõ đón Tết. Lúc này đây, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức trọn vẹn ca khúc Lời Hẹn Tình Quê, lời thơ Lê Anh Tuyên, Nguyên Hùng, âm nhạc Lê Anh Tuyên, với phần trình bày của ca sĩ Thanh Tài, Sao Mai 2015. Dòng sông xanh vẫn dạt dào mong nhớ, sóng sóng quê ngân cung đàn điệu nhạc hát ru tình ta, năm tháng đời chờ nhau. Mong được gió mang đi tơ lòng em dệt từ trong câu ca, ân tình mộc mạc tìm nhau, gió bay đi lời ca còn mãi. Tha thiết một miền quê mênh mang nỗi nhớ, trắng hoa cau xây trâu nhớ mẹ, nửa câu hò
chợt gợi nhớ bóng hình quê. Thời gian có chờ ai đâu, đừng lỡ hẹn người ơi, đừng lỡ hẹn. Về đi thôi, về lại miền quê xưa, bao năm xa quê bấy nhiêu niềm mong nhớ, bao đắng cay vui buồn một thuở, về lại với nhau trong khói lam chiều, vương vấn sao diêu ngân, nghe câu ví dặn thương đang dịu dặt đêm trăng. Sông quê, dòng sông xanh vẫn dạt dào mong nhớ, sóng sông quê ngân cũng đàn điệu nhạc hát ru tình ta, năm tháng đời chờ nhau mong được gió mang đi. Từ trong câu ca ân tình mộc mạc tìm nhau, gió bay đi lời ca còn mãi, tha thiết một miền quê mênh mang nỗi nhớ, trắng hoa cau dây trâu nhớ mẹ, nửa câu hò chợt gợi nhớ bóng hình. Có chờ ai đâu, đừng lỡ hẹn người ơi, đừng lỡ hẹn. Về đi thôi, về lại miền quê xưa, bao năm xa quê bấy nhiêu niềm mong nhớ. Bao đắng cay vui buồn một thuở, về lại với nhau trong khói lam chiều, vương vấn sao diêu ngân, nghe câu ví dặn thương đang dịu dặt đêm trăng. Bao đắng cay vui buồn một thuở, về lại với nhau trong khói lam chiều, vương vấn sao diêu ngân, nghe câu ví dặn thương đang dịu dặt đêm trăng.